thử thách ăn hết trong một lần bỏ đi muộn. Chào mừng mọi người đã đến với The Food Side. Tụi mình ngồi ở không gian này thì chắc là có nhiều bạn biết là mình đang ở đâu rồi đúng không? Thấy cái này quen lắm nè. Đây, nhìn đây là biết ở đâu rồi đúng không? Chúng ta đang ở một nơi mà người Việt Nam gọi là Duki, nhưng mà người Hàn Gọi là Cookie. tụi mình sẽ không chỉ ăn mà có rất nhiều sự thú vị trong cái video này, cho nên mọi người hãy nhớ chờ đón và xem đến cuối video nhé. Và khi đến Duki thì chúng ta không thể nào bỏ qua được bánh gạo, đúng không? Các loại bánh gạo này là đều được nhập khẩu từ Hàn Quốc. Chúng ta sẽ được thưởng thức tới 8 loại bánh gạo. Thì ở Duki nổi tiếng với 7 loại sốt, và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem 7 loại sốt đó là những loại sốt nào nha. Hiện tại ở Duki thì ở Duki có 7 loại sốt đó, thì bao gồm 3 loại cay và 4 loại không cay. Thì 3 loại cay sẽ là thứ nhất là sốt Duki, thứ hai là sốt Dukmo, thứ ba sẽ là sốt Daegu. Thì ở Duki là có 4 loại sốt không cay và dành cho những người mà không ăn cay được luôn. Thì có bao gồm sốt kem này, sốt kunzu này, và sốt tương đen và sốt cà ri. Thì 4 loại sốt này nó đều là không cay hết cả. Thì cái sốt loại kem này á, thì nó có một cái vị là gọi là vị béo của nó. Những người nào mà thích ăn béo một xíu thì họ có thể lái loại sốt kem này. Và cái loại sốt kem này cũng là cái loại sốt mà dành cho những người nào mà khi nào mà ăn quá cay á, thì họ có thể pha vào thì nó sẽ giảm một cái vị cay của họ lại luôn. Là sốt tương đen thì cái vị của nó thì mọi người biết rồi, tương đen thì nó có cái vị mặn của nó. Và cái sốt kunzu này là nó có một cái vị ngọt dành cho những người nào thích ăn ngọt. Nào ăn cay thì họ có thể dùng cái sốt này có thể giảm cay được. Còn sốt cà ri thì nó 100% từ mỡ ra luôn. Cái mùi cà ri cũng khá là nhiều. Cái tên mà sốt Duki này nè là do chính Duki làm ra cái tên như thế này và cái nước sốt như thế này luôn. Những cái công thức mà bên mình đã ngày đêm bên mình chế tạo ra những cái công thức như thế này luôn. Vì Bắc thì họ thường ăn cái sốt này tại vì cái vị cay của nó ít hơn. Bắc ít ăn cay lắm và người miền Nam sẽ thích ăn cái này nhất tại vì người miền Nam ăn cay nhiều. Ngày đêm mà gọi là ăn cái thử vị này, ăn thử vị kia rất là nhiều thứ luôn, để chế tạo những cái công thức này rất là khó khăn cho bọn mình. Tại vì những người mà làm marketing thường sẽ là ăn những cái món thử để làm nên những cái thứ mới dành cho cửa hàng. Thì sau khi mà ăn lẩu xong á thì mình còn một ít lạnh nước sốt của mình ở dưới cái đáy nồi á. Mình sẽ lấy cơm này, rồi lấy rong biển này, lấy kim chi, lấy bắp và lấy thịt nguội, mình sẽ trộn lại để chiên lên. Hàn Quốc người ta cái truyền thống như thế này này, sau khi mà người ta ăn một cái mì hay người ta ăn cái gì đó thì họ phải có một chén cơm để kèm theo. Đó là truyền thống của Hàn Quốc từ xa xưa tới giờ luôn. Thường đó, một bữa ăn sẽ gọi là hanki, hai bữa ăn sẽ gọi là duki. Đó mọi người, tteokbokki và tteokbokki từ nào là từ đúng, là cái chữ tok mà t-o-k, thứ hai là cái chữ tok mà t-o-b, thứ ba là cái chữ tok t-t-e-o-k. Ba chữ đó đều đọc là tteokbokki. Tuy nhiên theo một sự nghiên cứu từ mình thì thật ra cả ba từ đó đều đúng hết mọi người. Cả ba từ đó, thật ra cả ba từ đó đều đúng, nhưng mà sở dĩ mà nó có ba từ khác nhau á thì tất nhiên có lý do thì nó mới có ba từ khác nhau như vậy, đúng không? Tteokbokki á là từ nguồn gốc đầu tiên của bánh gạo. Mình đọc là tteokbokki, cái chữ eo nó không có đọc là eo mà là o, thì nó vẫn là tteokbokki nha mọi người. Món tteokbokki này nó đã có từ rất lâu. Tteokbokki nó rất là thông dụng, nó bán ở cả những cái quầy gọi là cái quầy ăn vỉa hè ở Hàn Quốc á. Những cái quầy hàng đó bên Hàn Quốc người ta sẽ gọi là Gochujang matcha. đó. Ở bên Hàn Quốc nó có riêng một cái viện nghiên cứu. Mọi người có bao giờ nghe nói là viện nghiên cứu gì mà riêng một cái món ăn chứ chỉ có những chất hay là những cái thuốc gì thôi, và có những cái nhà khoa học luôn, những cái chuyên gia ẩm thực
thì người ta sẽ phát triển những cái loại sốt này, người ta sẽ phát triển những cái loại tteokbokki mới nữa. Ví dụ ở bên Hàn Quốc có rất nhiều tteokbokki, mà hiện tại tại Dookki cũng đã có tới 8 loại tteokbokki rồi, là một trong những chỗ có nhiều tteokbokki nhất tại thành phố Hồ Chí Minh và Việt Nam luôn. Thì kiểu như tteokbokki bình thường thì sẽ là bằng bột mì hay là bột gạo, thì ở Dookki sẽ có những loại tteokbokki thế nữa thì mình sẽ mix với lại phô mai này, dành cho các bạn yêu thích gọi là cheese lover nè, hoặc là mix với khoai lang tím, rồi những cái hình thù khác nhau. Nói chung là nó rất là nhiều, không chỉ có 8 loại. Nghe tới vị nghiên cứu là mọi người đã biết là tteokbokki nó là một cái món ăn mà gọi là làm một món ăn, nhưng mà nó làm cái niềm tự hào của Hàn Quốc luôn, và gọi là nó có rất nhiều tiềm năng để phát triển ra rất nhiều nước trên thế giới. Như là Dookki là hiện tại không chỉ có Việt Nam hay là Hàn Quốc là cái đất nước đầu tiên nó, mà nó còn có ở những nước lân cận mình, ví dụ như Singapore, Malaysia, có cả ở những nước như là có ở Hồng Kông hay là Đài Loan gì đó thì mình không chắc, nhưng mà có rất nhiều cái nước ở trên thế giới có Dookki rồi. Thì chính phủ Hàn Quốc gọi là rất là ưu ái cái món tteokbokki này luôn á. Mặc dù là đó cũng là lý do tại sao nha, mà cái từ tteokbokki nó lại có 3 cái cách viết như vậy. Thì cái từ tteokbokki mà T-O-K nó là cái từ do cái viện nghiên cứu này phát minh ra luôn để người ta đọc nó dễ hơn. Còn cái từ mà T-O-B mà tteokbokki á, nó là một cái từ mà phiên âm tiếng Anh của cái từ tteokbokki. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành vào ăn. Hôm nay mình được đặt cách mình không có lấy sốt nữa, mà mình đã được anh Tony pha cho mình cái loại sốt. Đây là hai món đặc biệt mà chỉ có Dookki D2 thôi nha mọi người, những cái khác không có. Đúng nha, mọi người đi ăn á, những cái món mà có những món sẽ chỉ có ở Dookki D2 thôi, vì đây là cửa hàng đầu tiên Dookki về Việt Nam. Có món gì là bên đây test trước, bên đây được thử trước, món đó phát triển ok thì mới đem qua những cái nhánh khác. Đó, nước sốt anh ấy pha nha. Nếu như thấy cay quá hoặc là thiếu vị mặn với ngọt thì sẽ bỏ thêm sốt này, sốt đúc mô, cho nên là mình sẽ bỏ cái sốt này vô. Không, phô mai, món ăn yêu thích của mình. Mà ăn không hết mọi người. Ăn hết. Ăn hết không? Một mình ăn hết không? Không. Đây, chả cá này người Hàn đọc là Oten. Ở Dookki gọi chả cá này là Omuk, có nguồn gốc từ Nhật Bản. Và cái từ đó là cái từ mà người ta sẽ dùng rất là thông dụng đối với những nơi bán hàng mà có nhiều khách ngoại quốc. Như ở tên vùng miền của món chả cá này tên là Oten. Đó, thì cái từ này nè là cái từ gốc của Hàn Quốc, cho nên những nơi mà kiểu người ta gọi tiếng vùng miền, người ta gọi thông thường và thông thương thì người ta sẽ gọi cái món là Oten. Còn khi mà mọi người gọi Oten đó với người ngoại quốc thì có thể người ta sẽ không biết. Đa số người ta gọi Omuk. Đó là lý do mình nghĩ nha, đó là lý do tại sao mà Dookki lại chọn chữ Omuk chứ không phải Oten. Tại vì ở đây cũng sẽ có khách Việt Nam nè, có khách Nhật, khách đâu phải chỉ có khách Hàn không. Thì cái từ Omuk nó vẫn là cái từ quốc tế hơn. Thì đó là lý do tại sao trên cái bảng tên nó sẽ là cái từ Omuk, phiên âm tiếng Hàn Omuk, nhưng mà từ này có nguồn gốc từ Nhật Bản. Đây là có con chả cá. Chả cá này nhập khẩu luôn nha, không phải là tự làm. Cái chả cá của Hàn Quốc nó khác Việt Nam ở chỗ là mọi người ăn mọi người sẽ thấy nó có bột, tại vì nó có pha bột thiệt chứ không phải là tại vì mấy người mà kiểu những bậc phụ huynh mà đi chợ mua chả cá mà kiểu mà thấy nó bột mà không có cá thì người ta sẽ nói là như bán cá giả rồi mọi người, mà không nha. Dạ, cái Hàn Quốc nó là như vậy cho mọi người, đây không phải là cá giả đâu, nó là như vậy á, nó có bột vô thì mới gọi là, tại vì cái món này dịch ra đúng á, nó có khi gọi là bánh cá nữa, ý là chả cá hoặc là bánh cá đều đúng với cái chữ này, cho nên là nó có một chút bột là mới đúng nha. Còn nếu nó chả cá không như Việt Nam á thì nó mới là không phải là gốc Hàn Quốc, thì cái này là nhập từ Hàn Quốc luôn. Ở đây có những loại bắt buộc phải nhập từ Hàn Quốc, đó chính là tteokbokki là thứ nhất, những loại tteokbokki nè, chả cá, với lại những loại nước sốt là công thức riêng của Dookki thì mình không nói rồi. Mọi người tới đây mọi người nhớ lấy cái sốt đúc mô để ăn với chả cá, lấy ăn với chả cá khá là ngon, sốt đặc nhất ở đây luôn á. Ngon. Bên nó vẫn ngon như ngày nào. Không cao mọi người ơi. Nữa là chúng cái con ộm mojito này nữa, không bị tròn.
của tôi nè mọi người. Nhưng mà xanh nó hơi xanh mình ăn thấy ngon vậy sao, hay là tại vì nó bụng. Mình chờ bụng tới đây ăn đâu cay lắm. Mấy người lớn lớn mà thấy là không phải mình, tôi thấy là mà mỗi lần người ta ăn bút người ta hay chờ mình đóng. Mình cũng mất chứ gì, mình cũng mất chứ gì, nhưng quá sao mình quên mất là mình nói đúng rồi, có bút kia á là top 5 món cay nhất ở Hàn Quốc luôn á. Là bên Hàn Quốc người ta ăn có bút kia rất là cay, cực kỳ cay. Mà tới đây mọi người phải ăn cái sốt cay nhất ở đây thì bằng với cái mức mà ăn bình thường ở bên Hàn Quốc á, kiểu như là cái sốt daegu á là bằng cái mức bình thường bên Hàn Quốc. Ý là cái mức bình thường đó với những người biết ăn cay nha, tại vì ở đâu cũng có người ngoài kia thì cũng sẽ có những người không biết ăn cay, còn những người mà biết ăn cay thì đó là mức bình thường của người ta, là mức cay nhất ở Việt Nam. Thì đây là top 5 món cay nhất Hàn Quốc. Như mình nói thì top bút là một cái viên ngọt của Hàn Quốc, viên ngọt ẩm thực. Mà ở Việt Nam người ta kêu bánh gạo, hồi xưa còn hay có vụ bánh gạo lắc phô mai rồi, mà lâu quá mình không kiếm được mấy chỗ đó nên mình chưa đi ăn. Mình đọc mấy cái chủ đề đó mình thấy nó khá là hay, giống như là tại vì bình thường mình cũng sẽ thấy nhiều chỗ như là teo, nhiều chỗ như là tóc, nhiều chỗ như là thốt, xong nhiều khi mình cũng nghĩ là nó sai. Ý là không phải là mình nghĩ người ta sai chính tả, mà mình ý là chắc chắn phải có chỗ đúng chỗ sai, hoặc nếu đúng hết thì nó không phải có lý do. Xong rồi khi mà mình quyết định làm cái chủ đề này thì mình lên mình tìm hiểu, mình thấy nó hay thiệt. Ý là nó là một cái món mà người Hàn Quốc rất là muốn quảng bá luôn á, cho nên người ta tạo ra rất là nhiều thứ liên quan tới nó, ngay cả vị nghiên cứu luôn. Thấy nó hơi cay. Hơi cay là anh lấy bình thường rồi đó, cay vừa á, chấm vô nha. Thử thách ăn hết trong một lần bỏ đi một. Không hết được. Nó được. Đây là tteokbokki tròn, omochito. Ăn á. Cái gì mình nhớ cái con mập trời á. ơi, trời ơi, từ nha, chắc được một thứ khổng lồ. Bánh gạo vừa dài vừa mập, đi bên tê tóc. Mỗi lần mà ăn á, mỗi nào ngon á thì mình sẽ ăn lại. Để mình bỏ vô thử coi có đúng như là tôi đang nói không. Một cái cho mình rồi đi ăn cái sủi nó nè, từ từ. Rồi con bé nó lụm có 2 cây cái hồi nào á. Ôi ngồi mình lấy có 3 cây à. Con bé nó đã lén hết. Ăn hết 2 cây trước mà. Người tới đây mà bỏ chạy cái vô cái nước sốt mọi người ăn. Hoặc ra nó giảm cay thì cũng sẽ giảm được tí xíu thôi nha, chứ mọi người không biết cay quá thì mọi người chịu khó xin người ta đổi cái nước sốt khác thôi. Chịu khó xin người ta đổi cái nước sốt khác thôi. Chứ ý là nó cay thì giảm là ít thôi, chứ không phải 10 mà đòi giảm hết 10 bà đưa về không. Cái gì đây? Chả cá. Cái gì đây? Nó sòi Dạ đó. cái da diệp hả? Mà cũng giống thân vậy. Vậy hả? Ăn nghe ống không? Những cái này ngon là nhờ nước sốt hết. Tôi đậm đà gia vị. Trời ơi. Có cái khoai lang Kurkuma Gì? phô mai á. Cheese hả? Cheese chưa còn. Như cục này là cục bắp nè, cục bắp là gì? Kênh chi trường. Mình không sẽ kể cho mọi người nghe về câu chuyện mày rạng dâu. Mình sẽ để cái phần mày lại. Bây giờ một ngày đẹp trời, khi mà mình nhắn tin hỏi bạn mình, chỉ là một câu hỏi rất là đơn giản thôi, chứ từ mì gói của Hàn Quốc đọc như thế nào. Bạn mình nói là ở bên Hàn á thì người ta có một cái câu nói như thế này, rạm giòn một le, có nghĩa là đi ăn mì không, nhưng mà ở bên Hàn người Hàn nói vậy á là để rủ nhau đi ít ít. Cũng giống như là cái cụm từ gì bên Mỹ á, Netflix and chill á,
Nghĩa đen đó là mình em xem phim Netflix rồi mình thư giãn đúng không? Đó rủ đi qua Netflix and chill with me là rủ á, là không chỉ có coi phim không đâu mà còn nhiều thứ khác nữa. Rủ bạn bè người Hàn đi ăn mì á, đi ăn thôi mà muốn đi ăn mì á thì tránh nên dùng câu đó nha. Bạn mình nó có đưa ra 2 cái câu Option. Ramyeon một cô, K-pop ngắn hơn là Ramyeon một cốt là rủ đi ăn mì vậy thôi. Đây là cái cơm mà mình nói là bữa ăn thứ hai mọi người, thì ở đây người ta sẽ mix cơm với lại rong biển với lại kim chi với lại bắp biển, sẽ bỏ cơm vô đó. Sau đó người ta sẽ làm như là cơm chiên vậy, không mà nó phải sôi lên mới được. Đây mình sang thử cái này, nó cơm trộn với sốt hả. Cay hả? Còn cái này mà mọi người ăn những bị cay quá, dùng cái sốt kem hoặc là cái sốt mà có mè cái sốt đó tên là chung, mình sẽ bỏ thêm vô cái này thì nó sẽ giảm cái vị cay, tại vì cái này nó tương đối ngọt với lại sốt kem thì nó béo. Gặp 2 người này ở ngoài đời nha, để mọi người nghĩ ai là người khó tính là mình đúng không? Đúng, nhân không cả về làm việc luôn á, vấn đề trong cuộc sống á. Mình là con người tới đâu hay tới đó, là được hay không cũng được, kệ nó. Tụi mình ăn ở Mr. ở Malay, ở đây không có đâu. Nó có một cái món như là nước xoài đúng không, nước ép xoài hay là sinh tố xoài đó, mình không có nhớ rõ. Cái lần đầu tiên mà tụi mình uống nó rất là ngon, cái lần thứ hai uống cái nước xoài đó nó lạc nhất luôn, không tính tiền á, mình nói ủa tại sao uống cái này, xong rồi không kêu là sao nó lạc là chỉ nói rất nhẹ nhàng thôi, sao nó lạc cái sự lạc của mình hơn là nó lạc nhất. Nó có thể là người ta quên bỏ đường hay là cái gì đó, thiệt cái là người ta sơ suất chứ không phải là tại vì mình nói là mình phàn nàn gì cái quán đó, mà là nó lạc nhất. Giống như mọi người tưởng tượng là mình chế nước lọc xong rồi mình bỏ một cái chất màu gì đó thành màu vàng thành nước xoài, nó lạc mà không có vị đường, không có vị xoài, không có chua, không có một cái mùi lai nào hết. Xong rồi mình tức quá là lúc đó gần tính tiền rồi nha, là ăn xong hết rồi, tại vì lúc đó uống, thật ra là lúc đó uống cũng đâu uống hết được đâu, hiểu không? Xong rồi mình phải kêu cái anh nhân viên đó tới, xong rồi mình nói nhẹ nhàng đó, mình nói là anh ơi cho em hỏi là hôm nay cái nước xoài này nó anh quên bỏ đường hay sao mày muốn em thấy nó lạc nhất vậy. Xong cái tự nhiên cái chú chủ quán đó mọi người lại cái hỏi mình là có vấn đề gì vậy, bên đó người ta nói tiếng Anh mà. Xong rồi mình nói, xong người ta vô người ta pha lại cho mình ly đầy luôn, mặc dù là tụi mình không uống hết thiệt, nhưng mà cái đó là cái thái độ và cái phong cách phục vụ quán đó. Tại vì thật ra không phải là mình khó tính đâu, mình làm như vậy để cho người ta biết rằng cái món đó nó bị vấn đề đó, để gặp những khách hàng khó tính sao á, người ta sẽ không bị mất khách. Tại vì mình đúng không, ví dụ mình thấy chỗ nó không ngon thì mình nói nhưng mình vẫn sẽ tới ủng hộ thiệt, mình nói nhưng mà trong thâm tâm mình không có ghét. Mình nói là nếu người ta có cái thiện chí sửa đổi thì mình vẫn sẽ mình ủng hộ, chứ không phải là mình nói ra để mà mình mất lỗi người ta. Nói chung á là tteokbokki á thì nó cơ bản là dù cho nó có hình dạng gì hay là nó có cái hương vị á thì nó cũng chỉ đơn giản là bột á, nhưng mà nó có thêm một cái ý là mình ăn mình vẫn sẽ cảm nhận nó là cái cục bột như vậy. Nhưng mà thí dụ khoai lang thì nó sẽ hơi bùi mùi khoai lang, phô mai thì nó có một cái miếng phô mai thì nó hơi bùi mùi bắp. Thì những bạn mà thích ăn tteokbokki á thì có thể tới đây ăn nè, tại vì giá ở đây khá là hợp lý, chỉ có 139.000 một người thôi. Còn cái vòng phô mai này hình như là 69.000. Trong cái video này có những cái phần mà gọi là chia sẻ về cái thương hiệu Nuki, cũng như là những cái có một vài cái gọi là bật mí về những cái dự án sắp tới. Thì sắp tới Nuki sẽ có một vài cái chiến dịch mà rất là hay, rất là ý nghĩa, cho nên là mọi người nếu mà đã yêu thích Nuki rồi thì hãy nhớ là luôn luôn ủng hộ một thương hiệu gọi là người ta muốn mang, mặc dù nha đây là người ta muốn mang nguyên bản cái vị Hàn sang Việt Nam, nhưng mà cái cách mà người ta mang nó đến Việt Nam cũng như cái cách mà người ta tiếp cận người Việt Nam á, thể hiện cho mình thấy là người ta rất là tôn trọng người Việt Nam. Mặc dù những cái sếp ở đây là người Hàn Quốc nhưng mà người ta gọi là người ta tìm hiểu rất là kỹ, ngay cả như mình nói những cái sốt á
là có sốt của cả những người Bắc và những người Nam. Thì mọi người nghĩ đi, một người mà có thể tìm ra được sốt đó và nó thành công nha. Thành công ở chỗ mà mình biết được là bởi vì cái sốt đó ở ngoài miền Bắc người ta dùng nhiều hơn thiệt. Còn cái sốt mà mình nói là mix tteokbokki thì ở miền Nam á nó dùng nhiều hơn thiệt. Cho nên là người ta khảo sát rất là kỹ và nó cũng rất là thành công luôn. Hello mọi người, mình tên là Ngộ, mình là Marketing Manager của Dookki Việt Nam. Dookki là được nhận quyền 100% từ Hàn Quốc luôn các bạn ha. Thì hiện tại Dookki ở bên Hàn Quốc cũng đang rất là phát triển luôn. Trong 2019 thì Dookki ở Hàn Quốc đã đạt hơn 200 cửa hàng rồi. Và năm nay thì Dookki ở bên Hàn Quốc cũng đã khai trương hơn 20 cái cửa hàng tiếp theo ở tại Hàn Quốc. Thì tổng số cửa hàng mà của Dookki ở tại Hàn Quốc là hơn là 220 cửa hàng. Và hiện tại thì ở tại Việt Nam thì Dookki cũng đã được hơn 40 cửa hàng và tiếp tục phát triển trong năm nay. Người sáng lập ra Dookki này là những người mà rất là thích bánh gạo luôn. Ở bên Hàn Quốc có hai người sáng lập ra Dookki. Thì hai anh này rất là đam mê về bánh gạo và cũng rất là muốn tạo rất là nhiều loại bánh gạo khác nhau luôn, nên là hai anh ấy đã làm nên những loại bánh gạo mà đặc trưng của Dookki mới có thôi. Ban đầu thì cũng rất là khó khăn luôn, tại vì mọi người không có biết tteokbokki là gì nè, mọi người cũng không có biết thế ăn tteokbokki nó như thế nào ngon hết đó. Thì ban đầu thì cái cửa hàng đầu tiên của mình mở ra thì cái số lượng khách nó rất là ít luôn, nhưng mà chỉ trong vòng một tuần thôi. Cũng nhờ cái kênh truyền thông, cũng nhờ hết tất cả mọi người đã yêu quý Dookki thì sau một tuần đó thì bắt đầu cửa hàng rất là đông nhộn nhịp khách luôn. Và bất ngờ Dookki chuẩn bị không sẵn sàng được hết tất cả các nguyên liệu của mình, nhưng mà cũng hơn một cái là cũng nhờ các sự trợ giúp của các anh chị người Hàn đã vận chuyển tất cả các nguyên liệu của Dookki về tại Việt Nam mình để làm nên những cái gì đó rất đặc biệt của Dookki. Thì chiến lược của Dookki là mong muốn là cho mọi người biết về Dookki nhiều hơn, và chiến lược sẽ là Dookki là thiên đường tteokbokki mà, nên là Dookki sẽ tạo lên những cái loại bánh gạo đặc biệt và riêng biệt nhất ở tại thị trường Việt Nam mình luôn. Thì Dookki đang mong muốn là hướng tới như mọi người là đi đâu mọi người cũng có thể biết về Dookki này, đi đâu mọi người cũng có thể ăn tteokbokki được. Vì vậy nên Dookki đã chuẩn bị cho mọi người sẵn sàng một cái xe gọi là xe food truck. Thì xe này có thể là đem đồ ăn tới tất cả cho mọi người ở trên Việt Nam mình luôn. Về nước sốt này, hay là về bánh gạo này, hay là về các món ăn kèm thì tất cả các nguyên liệu đó thì Dookki nhập 100% từ Hàn cả, kể cả bánh gạo, chả cá hay là kimchi hay là các loại nước sốt thì Dookki đều nhập 100% từ Hàn, không lẫn lộn tất cả các nguyên liệu của Việt Nam. Dookki muốn tạo nên một cái hương vị chuẩn vị Hàn nhất dành cho mọi người khi đến ăn Dookki. Khi mà mở cửa hàng đầu tiên mà khách đến lay quay vài ngày mà sau đó khách đến bùng phát là khách xếp hàng dài, thì bên mình cũng rất là bất ngờ luôn. Bên mình cũng không có biết là bây giờ khách hàng họ đến đông như thế này, bây giờ mình chuẩn bị nguyên liệu làm sao cả, nên là đây là một điều sự bất ngờ mà những khách hàng mình đã dành cho Dookki. Và đến thời điểm ngày hôm nay thì Dookki vẫn còn có những người khách mà xếp hàng dài để chờ đợi Dookki 1 tiếng 2 tiếng gì đó, thì Dookki cũng cảm ơn tất cả mọi người đã luôn luôn yêu quý và luôn luôn ăn Dookki rất nhiều. Có một ngày mà bên mình hết tất cả mọi thứ luôn, đó chính là ngày khuyến mãi 50%. Là bên mình xếp hàng dài ở tất cả các cửa hàng của Dookki ở trên toàn quốc luôn. Thì bên mình vẫn cố gắng sắp xếp nhận hết tất cả các cái lượng khách mà bên mình đã nhận luôn. Thì lúc đó là bên mình đã được 22 cửa hàng rồi. 22 cửa hàng đều là đông nghẹt khách luôn, khoảng gặp 3.000 khách một ngày hôm đó. 2 giờ sáng là bên mình mới được đi về luôn, tại vì bên mình phải nhận hết tất cả khách vào luôn. Đúng rồi, tới khi có người đợi tới khoảng hơn 10 giờ. Thì chính thức đóng cửa của mình là 10 rưỡi. Những ngày đầu tiên là những ngày mà được gọi là những ngày khó khăn của mình luôn, tại vì khách hàng họ không biết cách ăn Dookki nó như thế nào, và họ ăn thì họ thường bỏ lại những cái phần mà rất là nhiều luôn. Có những cái bạn nhân viên đi đến tận nơi tận bàn của mình
để hướng dẫn cho họ những cái cách ăn nào như thế nào ngon, và cách pha nước sốt như thế nào là ngon. Hiện tại thì tất cả mọi người cũng đã, khi mà vào đến Dookki rồi á, thì mọi người đã biết cách ăn, cách pha sốt như thế nào là ngon luôn. Mình cũng xin cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe những cái lời tâm sự của mình về Dookki. Thì Dookki sẽ luôn luôn cố gắng phát triển thêm những cái món mới, phát triển thêm những cái menu mới, và để dành cho tất cả mọi người có thể đến Dookki và thưởng thức Dookki một cách ngon nhất và đậm vị nhất của dành cho Hàn Quốc. Dookki xin cảm ơn. Tại vì thật ra thì mình rất là thích những cái quán mà nó có gọi là nó có nguồn gốc rõ ràng, nó có một cái định hướng rõ ràng, cũng như là người ta, ví dụ mình là người Việt Nam nha, mà mình gặp một cái quán nào đó mình nó rất là trân trọng ẩm thực Việt Nam, mình cũng rất là thích. Chuỗi nhà hàng này là một cái chuỗi nhà hàng mà gọi là rất là trân trọng cái gọi là ẩm thực Hàn Quốc luôn á, đem tteokbokki tới Việt Nam bằng rất là nhiều cái hình thức mà kiểu như nó rất là hay, nó rất là trau chuốt, nó rất là như vậy á. Cho nên đó là lý do tại sao mà mình lại làm cái video về Dookki, mặc dù Dookki không cần phải quảng bá với mình nha, là Dookki đã đến thời điểm hiện tại đã đủ nổi rồi. Tại vì mọi người search Dookki ra thì sẽ thấy rất nhiều video về Dookki ở YouTube. Cho nên lý do mà mình làm cái Dookki này là bởi vì mình rất là thích những cái liên quan tới tteokbokki như hồi nãy giờ mình đã chia sẻ. Là thứ nhất, thứ hai là mình rất là cảm ơn anh Tony vì đã hỗ trợ mình để gọi là một cái video này có thể không phải là một cái gì đó quá lớn lao để mà truyền cảm hứng cho mọi người, để mọi người start up một cái thương hiệu. Tuy nhiên với mình á, cái việc mà mọi người start up một cái thương hiệu và cái cách mà mọi người mang cái thương hiệu đó làm cho mình là khách hàng của Dookki, mình cảm nhận được rằng Dookki rất là trân trọng món tteokbokki và rất trân trọng khách hàng Việt Nam. Thì những cái khó khăn thì thương hiệu nào cũng sẽ có hết. Tuy nhiên thì nếu mà yêu, thật sự là yêu cái đó và thật sự muốn gắn bó lâu dài, muốn phát triển nó thì sẽ có ngày mọi người thành công. Cho nên cái video này nó sẽ nói nhiều hơn là review món ăn. Tại vì mình biết là mọi người xem cái video này thì mọi người đã ăn Dookki rồi. Cái video này chỉ đơn giản là một cái lời cảm ơn mà mình rất là muốn dành cho Dookki, cũng như dành cho những người đã sáng lập ra Dookki và đã mang một cái hình thức rất là gọi là mang một cái hình thức và một cái món ăn ẩm thực Hàn Quốc đến Việt Nam một cách rất là trân trọng khách hàng Việt Nam. Nếu các bạn có bất kỳ một đề xuất hay là một ý tưởng nào về những video tiếp theo của tụi mình thì hãy comment ở bên dưới cho tụi mình biết nha. Và cũng đừng quên nhấn subscribe The Food Says cũng như là bấm nút chuông để mà nhận thông báo mỗi khi mà tụi mình up video mới lên YouTube. Ngoài ra thì cũng hãy ghé thăm tụi mình ở ngoài ra hãy tạt ngang qua những chỗ như là Facebook hoặc Instagram để xem những bài đăng thú vị của The Food Says nha mọi người. Video của tụi mình sẽ được phát sóng vào mỗi thứ Tư, thứ Sáu và thứ Bảy hàng tuần. Nhớ ủng hộ tụi mình ở những video tiếp theo nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bây giờ tụi mình đi chụp thumbnail nha mọi người. Hồi nãy cho mình chưa có chụp. Bye bye đi. Bye bye mọi người. Mọi người nhớ subscribe con nha mọi người ơi. Chụp thumbnail một trời ơi. Chưa chụp rồi nữa.